Hello nè, thì anh em quay trở lại với kênh của mình. Thì chắc có lẽ là nhìn ở trên cái tiêu đề mọi người cũng đã biết cái video này sẽ làm được cái gì rồi. Và đây là một cái em chuột mà mình mới săn sale và mua về được. Giá mình sẽ để cho mình cho mọi người xem để dễ theo dõi hơn. Ok, thì mình mua cái shop này là cái shop nước ngoài mọi người nhé. Hiện tại con này mình tra trên Shopee với Lazada thì Shopee hình như có một shop bán, còn Lazada thì có 2 shop, còn mình chọn cái shop Mall mình mua. Đấy, thì cũng để an toàn hơn, an tâm hơn. Cơ bản thì cái phần đóng hộp thì mình không đánh giá cao lắm, chỉ là phần miếng cao su thôi, còn cái phần mút bên trong thì ok đó, khá là dày dặn. Keo này thì cũng không sợ, nhưng mà đóng gói bằng hộp thì chúng ta sẽ cảm giác nó xịn hơn. Ok, em chuột này có thông số khá được mọi người nhé, trong tầm giá 1 triệu thì khá là được. Đặc biệt là nó sẽ có một cái con 3395. Chắc có lẽ mọi người sẽ thấy con này nó khá là đại trà từ cái phân khúc mà tầm 1 triệu đổ lên. 1 triệu lên, thường là 1 triệu, toàn là 1 triệu chúng ta mới có những cái con đó. Mình cũng có để ý những cái con khác rồi, mình sẽ có để ý vài con rồi mình sẽ để trên màn hình cho mọi người xem. Cơ bản mình chọn con này có lẽ là vì thiết kế, bởi vì những cái con mình chọn thì đều xài con 3395 cả. Đây thì cũng còn nguyên siêu mọi người nhé, nhìn đẹp. Cây John M3 thì cái John chắc là mọi người cũng đã khá là quen với bên bàn phím, còn bên chuột thì mình thấy khá là ít, cha thì cũng không có nhiều, con này là một trong những con số đó. Thì đây để điểm cho mọi người xem một số thông số đi. Đây RGB 9 chế độ hay là gì này, rồi 70 giờ pin, pin khá là tốt đó, rồi DPI 26K ghê không, IPS là 650, rồi thêm là đây cái này có lẽ nhiều bạn sẽ quan tâm, nhưng mà 1000 Hz thì mình thấy kiểu như cái con đây, con Aula của mình cũng đây, cái con này của mình cũng là 1000 Hz. Thì nếu mà các bạn bật càng cao thì pin sẽ tốn càng nhiều thôi. Support có Win và mát, cùng với đó là đây là gì, Super Lightweight. Ok, thì xài con Kali 8.0 80 triệu lần nhấn. Ok, thì con này có 3 mod mọi người nhé. Đây 2.4 Bluetooth 5.1 và chỉ có dây luôn. Đây thì một số thông số bên đây nữa cho các bạn có thể xem. Đó thì mình sẽ mở hộp cho mọi người xem luôn. Cơ bản video này mình cũng chả đánh giá gì đâu. Cảm giác bóc siêu sản phẩm luôn là tuyệt vời nhất. Hay hộp bắt mắt thế à, nhưng tiếc là bị hơi cấn một tí. Đây đổi màu luôn nhé, nhìn được mọi người nhé, đóng gói kiểu khá là chất lượng đấy. Bên đây cũng vậy, ở đây cũng vậy luôn. Những cái thông số mà quan trọng thì sẽ được highlight lên như thế này, Egolip này kia, design này kia này. Ok, để xem bên trong chúng ta sẽ có những cái phụ kiện gì. Nếu mà mình nhớ không lầm, đúng rồi, mình chọn con này vì một lý do nữa, nó có cái đầu receiver là Type-C mọi người ạ. Hộp dày dặn mà đừng cái bọc nhìn tụt thế nhỉ. Đây là phần sách hướng dẫn sử dụng của chúng ta, khá là dày, hình như khá nhiều ngôn ngữ đấy. Nhưng mà mình nghĩ cơ bản mấy cái con này chúng ta cũng quan trọng nhất là phần app thôi. Con này sẽ có phần app mà mình nghĩ sẽ có một cái mã QR để các bạn quét phần app. Cái này hướng dẫn cơ bản, không biết mã QR ở đâu. Nếu mà các bạn quan tâm thì mình kiếm xong mình sẽ để dưới phần mô tả cho mọi người xem. Trước khi mà làm video đánh giá chi tiết hay là gì đó thì mình sẽ để video để lên tải app ở dưới phần mô tả trước cho mọi người. Đấy, ở đây các bạn, cổng cáp này mềm thế nhờ, mềm vái. Cung cấp này chất lượng này, đây là cái cục chống nhiễu này. Đúng rồi, mình thấy xài mấy con chuột chúng ta nên đầu tư một cái cọng dây như thế này. Thì sự là mình có một cái điểm anti về những cái con chuột mà dùng dây khá là nhiều, bởi vì phần dây á, tuy là cọng dây này khá là được, có logo cây John ở trên đây. Đầu này là USB mọi người nhé. Không, nó có một cái dongle nữa để đổi từ Type-C. Tuyệt vời thế nhờ. Cộng này là C2C và chúng ta có một cái để chuyển từ Type-C sang USB. Đấy, ngon. Phụ kiện đi kèm như thế này thì chắc khó mà chê được. Con cá này mình đánh giá nó khá là cao nhé. Như dài, khi nãy bên ngoài thì dài 1,5 mét hay là gì đó. Đây, dongle đây. Đấy, cái này dành cho receiver. Sao cái receiver để kỳ vậy bộ? Đây, receiver là 2.4 GHz, đầu USB.
Còn đây là receiver dạng Type C này. Đấy, mình thích cái kiểu này này. Mình có thể để ý là cái phần phụ kiện đi kèm của con này khá là đầy đủ và tuyệt vời mọi người nhé. Đấy, chúng ta có một cái đầu chỉ bên đây, một cái dongle này rồi, khá là ngon. Và bây giờ thì sẽ tới với em chuột. Bên dưới chắc lẽ mình nghĩ cũng không còn gì đâu, để hết trong cái hộp này rồi. Phần mút này khá là xịn mọi người nhé, để em chế tạo đồ chơi được. Ok, phần bọc này thì nhìn trong hơi phèn, phần bọc này thì nhìn hơi phèn tí. Thì để bây giờ quay sơ sơ cho mọi người xem về phần thiết kế của em nó luôn. 1 2 3 4 5 6. Đây, con lăn nữa. Mình sẽ quay sơ sơ cho mọi người xem, nó có cái giải led nhỏ đi dọc đây này. Egolith thì cũng Egolith đấy. Tiếng chuột này khá là ok, giòn và khá là click. Đây mình sẽ cho mọi người nghe trước phần chuột nhé. Mình đánh giá khá là cao hai nút này, power và bass đây, để cảm giác nó hoàn thiện tốt hơn. Cơ bản thì giá gấp đôi thì cũng dễ hiểu. Đây, cái nút arm này của con chuột này mình khá là ok. Các bạn nào mà quan tâm con chuột này cũng có thể xem nhé, con chuột này khá là tốt, mình đánh giá của nó cũng khá là cao. Nút này là nút điều chỉnh DPI, theo mình nghĩ là như vậy. Và chúng ta chắc chắn là có phần keymap rồi, nên cũng không cần phải lo việc này. Với các bạn sẽ có DPI dưới đây à. Rồi phần ray này cái gì quên rồi, bowling ray này ở dưới đây nữa. On. Wow, đèn gừ, đèn màu dưới đây luôn mới xịn đó chứ. Chưa kết nối nên là nó sẽ không có phần màu. Đây là Bluetooth và receiver. Ok, mình thì mình chỉ xài receiver, mình không thích xài Bluetooth. Ở dưới các bạn sẽ có một số thông số dưới đây nữa, và cái phần này có nên gỡ, cái phần này có lớp để gỡ ra không ta? À đúng rồi, có mọi người nhé, có ra dưới đây này. Ok, ở phía trên thì các bạn sẽ có phần cổng Type C ở đây để sạc, cũng như là xài cái chuẩn kết nối có dây. Con này có bản màu trắng nữa, nhưng mà tiếc không có hẹn là mình thôi, săn sale được 800 mấy là mua tạm con này luôn, màu đen luôn. Ok, để mình mở laptop lên cho các bạn xem phần đèn led. Trong lúc mở lên thì chúng ta sẽ xăm soi nó một tí. Cơ bản là mình thấy phần hoàn thiện của con này khá là tốt, từ những cái đường cắt này, đây, cái khớp ở đây này. Cảm giác hoàn thiện khá là tốt. Đây là một cái con chuột thứ hai mà mình mua trong tầm giá gần tới 1 triệu. Trước đó mình có review con Deziu á, có đó mọi người xem khá là nhiều ở video, xem nhiều nhất cái trên kênh của mình. Thì con Deziu của mình hiện tại đang bị chết một bên switch, nó gần chết một bên switch, nên là mình đây led lên. Đây con led ở chỗ con lăn, và cũng như phần led chạy dọc từ bên sườn này tới bên sườn này. Nhìn tuy là đơn giản mà đẹp đúng không mọi người? Đây, con này của mình cũng có led để review cho mọi người xem chung một lúc luôn. Mấy hãng Trung Quốc làm trả thua là mọi người nhé. Đây, ok, thì chắc có lẽ tới lúc này cũng không còn có gì nhiều để nói trong video mở hộp này. Mọi người sẽ có hai phần này để bám tay hơn. Rồi, chắc có lẽ cuối cùng thì mình sẽ cân cái phần cân nặng cho mọi người xem trong video mở hộp và đánh giá nhanh này. Cơ bản thì chắc có lẽ chưa làm phần test game được đâu. Bởi vậy ra các bạn nhé, cơ bản cũng nhẹ thôi. Ok, nếu các bạn thấy hay các bạn hãy like, một share, một subscribe. Mình sẽ làm, nếu các bạn quan tâm gì mình tranh thủ làm sớm, nếu các bạn quan tâm hết thì mình sẽ làm sao. Ok nhé, video đánh chi tiết thì mình sẽ làm sao. Còn bây giờ cảm ơn mọi người, nếu mọi người thấy hay nhớ like, một share, một subscribe đúng không mình. Yeah, ok.